Chào mừng các bạn đến với bài hướng dẫn làm skill scoot turn. Người ta tưởng là chỉ làm được skill này với các cầu thủ 5 sao. Hôm nay mình sẽ làm với Di Maria 4 sao kỹ thuật. Cũng đơn giản thôi, shift trái lùi thì sẽ sang phải, và shift phải lùi thì sẽ sang trái. Nguyên tắc là sẽ đẩy chân nghiêng người sang phía đối diện, sau đó lùi thì cầu thủ sẽ đi về phía của mình mong muốn. Đơn giản vậy thôi. Lại nha, trái phải lùi thì sẽ sang trái, dứt điểm vào, rất đơn giản.